Chào mừng mọi người đến với chương trình The Measure of Success, hay còn được gọi là thước đo của thành công. Ở chương trình này, chúng ta sẽ cùng trao đổi với các khách mời là những chuyên gia hoặc là những người đi làm có danh có tiếng trong lĩnh vực mà họ đang theo đuổi, như là tài chính, ngân hàng, công nghệ thông tin hoặc là về nghệ thuật. Podcast mong muốn giải đáp những cái thắc mắc của các bạn sinh viên khi chọn ngành chọn nghề ở môi trường học tập Ba Lan nói riêng, cũng như là môi trường học tập châu Âu nói chung. Và đây cũng chính là dịp để các khách mời chia sẻ những cái đúc kết của họ sau những năm đi làm việc với các bạn sinh viên, và chia sẻ về cái thước đo thành công của bản thân họ. Thì khách mời ngày hôm nay chúng ta có là anh Minh Hải, hay còn được gọi là Tiger Milk. Thì anh có thể chia sẻ ngắn gọn về tiểu sử của anh đến với các bạn khán thính giả. Lời đầu tiên cho mình gửi lời chào đến Hoàng và tất cả những khán thính giả của Podcast. Mình tên là Minh Hải và hiện bây giờ mình đang là giảng viên của trường đại học công nghệ máy tính Nhật Bản Ba Lan tại Warsaw, Ba Lan. Đồng thời mình cũng đang là một creative designer. Và mình hôm nay rất vui là đã được đến và chia sẻ một chút xíu về những kinh nghiệm mà mình đã có trong ngành nghề của mình. Thì mình đi sơ về quá khứ của anh một tí nhé. Thì tại sao anh lại chọn Ba Lan là cái vùng đất anh du học? Nói về cơ duyên để mà mình sang Ba Lan thì là trong những cái năm 2013, 2014 thì mình có được cơ may là mình đi du lịch một vài nước xung quanh châu Âu này, thì mình trong đó có nước Ba Lan này. Thì khi mình đặt chân đến Ba Lan thì mình cảm thấy thật là xinh đẹp, và mình cảm thấy là có cái gì đấy là mình muốn gắn bó với nó vì cái sự yên bình của nó. Ấn tượng đầu tiên của anh về Ba Lan, ngoại trừ cái sự gắn bó đấy, thì còn những cái khác không? Ấn tượng đầu tiên của mình về Ba Lan đó là hồi đấy là mùa hè, thì khi mình sang du lịch thì mọi thứ nó rất là ấm áp, mà thậm chí là ấm áp ngay cả đối với trong lòng người Ba Lan. Tại sao mình nói như thế? Tại vì là khi mình đến Ba Lan thì mình cảm thấy được cái sự nồng nhiệt và cái sự nhiệt tình của con người Ba Lan ở đây. Ví dụ như mình đi ngoài đường, ví dụ mình muốn hỏi đường, hoặc là mình muốn mình gặp khó khăn gì đấy để mình cần họ sự giúp đỡ của họ, thì họ sẵn sàng gọi là chỉ dẫn cho mình một cách rất là thoải mái và rất là nồng nhiệt. Tại vì em thường là nghe cái sự mâu thuẫn lại. Mọi người thường hay bảo người Ba Lan không có cởi mở về suy nghĩ và cũng như là về văn hóa ấy. Anh có đồng ý về việc này? Thực ra thì cũng một khoảng thời gian sống ở Ba Lan thì mình có thể nói rằng là cái đấy có phần đúng có phần sai. Đúng ở chỗ là có lẽ là một cái bộ phận những người thế hệ trước đây thì họ có thể có suy nghĩ đấy vì họ không muốn những người nước ngoài đến đất nước của họ. Nhưng thực sự là khi mình tiếp xúc với cái thế hệ trẻ mới ở Ba Lan đây thì thực sự mình thấy là họ rất rất cởi mở, rất open mind, và thực sự họ rất nhiệt tình. Thì bây giờ mình đi một tí về cái trường anh đã học ở đây. Thì anh có thể chia sẻ với em về trường Nhật Ba. Để nói về trường công nghệ máy tính Nhật Bản Ba Lan thì anh có thể chia sẻ với mọi người ở đây và cùng với Hoàng, đó là cái trường Nhật và Ba Lan này nó là một trong những trường đứng trong top của những trường đại học ở Ba Lan. Và thực sự là trường này là những sinh viên mà đã tốt nghiệp ở trường này ra, bachelor hoặc là master, thì khi mà ra ngoài xã hội thì 90% sinh viên sẽ tìm được việc làm ngay. Thì Podcast cũng là một cái sản phẩm của Ba Lan ấy. Thì tụi em có một cái series giới thiệu về những cái ngôi trường để đi du học ở Ba Lan này, gọi là Uni Review ấy. Thì chắc chắn là ở khía cạnh một người đã đi học và trải nghiệm ở môi trường, mình gọi tắt là trường Nhật Ba đi, thì anh có thể cho em một cái số review nhất định về ngôi trường này không? Được, tại vì là như mình nói rằng là đây là một trong những ngôi trường, điều đầu tiên nó là một trong những ngôi trường nằm trong top trường đại học tại Ba Lan. Và cái điều thứ hai mình nhận thấy là ở trong ngôi trường này nó làm cái môi trường của môi trường này rất là thân thiện, chuyên nghiệp, từ cách giảng dạy cho đến các cái thiết bị hiện đại mà họ sử dụng trong giảng dạy tại trường này, luôn luôn cập nhật những cái mới.
Và một điều nữa, điều thứ ba mình có thể chia sẻ về cái trường này đó là trường Nhật Ba là họ rất là tiến bộ ở trong cái phương pháp giảng dạy của họ. Ví dụ như là họ luôn luôn là giúp cho sinh viên có được cái kinh nghiệm khi họ thực tập, họ làm nhiều hơn là về lý thuyết. Cái mà chúng ta vẫn thường hay bị mắc phải đó là học không đi đôi với hành đó. Thì đây họ quán triệt được cái vấn đề đấy. Thì theo em cũng được biết là sau khi học ở ngôi trường này thì sau đó anh cũng được giữ lại để làm giảng viên. Điều đấy có đúng không? Đúng là như vậy. Vì mình cũng có được một chút may mắn, đó là khi mà mình bước chân vào cái ngôi trường này thì mình cảm thấy rằng là các cái môn học ở môi trường này và nó thực sự là nó thích hợp với mình lắm. Mình đã tốt nghiệp master tại trường này ở khoa New Media Art, nó là dịch ra là công nghệ truyền thông thế hệ mới. Thì tất cả những cái môn học đấy mình cảm thấy rất là hợp. Đó là mình có thể nghĩ rằng đó là một cái may mắn của mình khi mà mình chọn được đúng cái trường mà thực sự mình yêu thích. Nên vì thế là mình may mắn là được sau khi học xong thì mình được trường giữ lại để làm giảng Cái viên. này có đang PR cho trường không, nếu mà Cái có khách quan không ấy? có lẽ mình đang nghĩ là mình do mình may mắn, Dạ. chứ còn thực ra là trường là một phần, đúng không các bạn? Đấy, các bạn cũng khi mà các bạn tìm trường thì có thể có trường hợp, có trường là không hợp với các bạn, nhưng mà rõ ràng là mình cảm thấy mình có đôi chút may mắn. Dạ. Anh có thể chia sẻ thêm về cái từ khóa multimedia? Từ khóa multimedia. Multimedia thì có thể nói nó gọi là đa truyền thông, đúng không? Trong multimedia thì nó có rất là nhiều cái lĩnh vực. Ví dụ như là về cái nghe, cái nhìn. Vì trong cái nghe thì các bạn có thể là được học về thu âm, các bạn có thể được học về cách mix âm thanh, thu âm và điều chỉnh âm thanh, diễn live, âm thanh phòng thu, vân vân. Về Thì cách đấy nhìn, đúng không? là những thứ ấy mình sẽ được học ngay khi còn ở trên ghế nhà trường, Chính xác rồi. ở trường Trường Nhật Bản Ba Lan. Rồi tiếp theo là một cái mảng khác của multimedia như là nó về cái nhìn, đúng không? Cái nhìn thì là các bạn sẽ được học về những cái mà liên quan đến cái nhìn, như là thiết kế poster, thiết kế sách, nặn tượng, hoặc là làm đồ họa 3D, hoặc là 3D compositing, và các bạn sẽ được học từ cơ bản cho đến nâng cao. Anh vừa nói về cái 3D compositing ấy, anh có thể giúp em định nghĩa cái từ này? Nói về compositing thì nó là một cái câu chuyện rất là nó rất là hay, đó là các bạn có biết là Ba Lan là một trong những nước làm rất là phát triển về cái ngành 3D và 3D compositing. Thì về 3D compositing, nó chính nếu các bạn để ý trong những phim Hollywood chẳng hạn, ví dụ như là trong Marvel hoặc là Warner Bros, Avenger, thì là các bạn thấy là có những cảnh cháy nổ và những cái quái vật chiến đấu chẳng hạn. Thì tất cả những cái đấy là nó đều liên quan đến 3D và 3D compositing. Thì nếu như các bạn quan tâm về cinematography hoặc là về VFX industry thì đây chính là ngôi trường của các bạn. Đại khái là diễn viên sẽ đóng trước một cái màn xanh, và sau đó mình sẽ dùng kỹ xảo để biến cái phông xanh đấy thành những cái Đúng rồi. theo trí tưởng tượng mà mình có thể Chính xác rồi bay. đó. Đúng rồi. Đó, cái phông xanh nó chính là một trong những cái mảng của 3D compositing đấy, chính là nó. Thế thì nó có một sự liên kết gì giữa 3D compositing với lại ngành về trò chơi, về gaming không? Nó là có cái mối liên quan rất là mật thiết với nhau. Vì ở trong game thì là trong game thì các bạn sẽ thấy có những cái 3D animation, hoặc là những cái đoạn gọi là trailer của game. Thì những cái đoạn đấy thì các bạn sẽ phải sử dụng cả skill là về thiết kế 3D cộng với là 3D compositing để tạo được những cái hiệu ứng cháy nổ, hoặc là những cái hiệu ứng mà thực sự ngoài đời không thể làm được. Tại sao em lại hỏi câu này? Vì em cũng có theo dõi là cái game Cyberpunk khá là nổi tiếng, và hình như là do của Ba Lan sản xuất. Chính xác. Cyberpunk là vừa mới release trong năm nay. Nhưng mà nếu các bạn những fan của game thì chắc chắn các bạn cũng sẽ biết được rằng là Ba Lan là nổi tiếng với series game The Witcher, đúng không? Đang được chiếu trên Netflix, đã được chiếu mà mọi người có thể lên Netflix Không, để xem. cái đó là series phim, còn game nữa.
Là đầu tiên là họ sản xuất game, và sau đấy thì họ thấy thích quá, hay quá thì là họ chuyển thể sang phim trên Netflix. Thì ở khía cạnh là một giảng viên, và bên cạnh đấy anh cũng chia sẻ là đã làm ở vai trò là creative designer, thì anh thấy môi trường làm việc ở Ba Lan này như thế nào? Môi trường làm việc ở Ba Lan này thì theo như mình đánh giá, vì mình nằm trong một cái team làm việc nhóm với nhau, thì họ khá là năng động, và cái trách nhiệm của mỗi người trong cái đội nhóm nó rất rõ ràng. Họ sẽ không đòi hỏi bạn là phải suốt ngày ngồi trước máy vi tính để họ nhìn thấy, bạn không cần làm như thế, mà họ sẽ đánh giá cái chất lượng công việc của bạn thông qua là cái chất lượng sản phẩm bạn đưa đến cho người ta lúc cuối cùng. Và môi trường thực sự là chuyên nghiệp và rất là friendly, thực sự là như thế. Và nó rất là năng động như anh chia sẻ. Đúng rồi. Thì nó có tiềm năng để mình ở lại phát triển sau khi đi du học không anh? Anh nghĩ là 100% là có tiềm năng. Nếu mà chia sẻ một cái điểm cộng mà các bạn sinh viên cần phải có khi mà tham gia vào cái ngành nghề này, anh có thể nghĩ ra yếu tố nào không? Yếu tố mà các bạn sinh viên cần có, không chỉ riêng ngành multimedia mà ngay cả các ngành khác cũng thế, nó là các bạn sinh viên cần phải có tự tin. Cái tự tin của các bạn nó sẽ giúp các bạn thành công đến, phải nói là trên 50% rồi. Khi mà có tự tin thì các bạn mới dám nghĩ, dám làm, đúng không? Còn nếu không có tự tin thì các bạn sẽ luôn luôn bị gọi như kiểu là không biết mình có làm được hay không, hoặc là mình làm sẽ bị hư, người ta sẽ mắng mình, hoặc là mình bị thất bại. Các bạn không nên sợ thất bại ha. Các bạn cố gắng là cứ làm. Thất bại là mẹ thành công. Rồi các bạn sẽ thấy rằng là khi qua nhiều thất bại, các bạn sẽ có được thêm nhiều cái kiến thức và cái kinh nghiệm. Thì qua những cái công việc mới, các bạn sẽ hoàn toàn làm chủ được nó. Có một cái mà các bạn sinh viên hay trăn trở, ngay cả bản thân em vừa tốt nghiệp ấy, khi mà ứng tuyển vào các công ty dù nhỏ hay lớn ấy, người ta cũng yêu cầu là có khoảng 1 đến 2 năm kinh nghiệm làm việc. Thì làm sao một người sinh viên vừa ra trường nộp đơn ứng tuyển hoặc là chỉ tìm internship á, mà đòi hỏi điều ấy, thì làm sao tụi em có thể đáp ứng được? Đây là một câu hỏi rất là hay, rất là thú vị, tại vì là rất là đúng thời điểm như bây giờ, vì là rất là nhiều sinh viên là cũng hỏi mình câu hỏi y chang như thế, đó là hỏi rằng là bây giờ là thậm chí là họ đang rất là gặp khó khăn trong cái việc là đi tìm công ty để thực tập, internship, chứ đừng nói là bây giờ là phải nộp CV để đi làm, vì ngay cả internship họ cũng đòi hỏi rằng là phải có kinh nghiệm làm việc. Như vậy thì làm sao để mình có được kinh nghiệm đấy? Thì cái lời khuyên của mình đối với tất cả các bạn sinh viên đó là ngay từ khi các bạn ngồi trên ghế nhà trường thì các bạn hãy cố gắng tạo cho mình được cái kinh nghiệm và cái portfolio của riêng bạn. Nói về ngành multimedia, nói về cái ngành new media art, truyền thông, thì ngay cả khi trên ghế nhà trường nhé, ngoài những cái project mà các bạn làm ở trường để kết thúc môn học, thì các bạn cũng nên tìm những cái project có thể là của bạn bè, có thể là của một cái agency, thậm chí là các bạn làm miễn phí. Để làm gì? Để các bạn tích lũy được kinh nghiệm này, các bạn tích lũy được cái kiến thức, và quan trọng nhất đó chính là các bạn tích lũy được cái portfolio của các bạn. Các bạn gộp lại và thành được cái CV của các bạn, nó sẽ rất là dày và rất là đẹp. Và khi các phỏng vấn, các bạn chỉ cần show được cái portfolio đấy, thì nếu như portfolio đấy thực sự là đẹp và bắt mắt, thì rõ ràng là họ chả cần phải quan tâm đến việc là bạn mới ra trường hay không, chắc chắn bạn sẽ được nhận. Thì nếu mà nói về cái ngành multimedia này, ngành đa truyền thông ấy, và em dùng từ khóa skill, thì anh nghĩ về những yếu tố nào? Về skill, đây cũng chính là một cái khía cạnh mà các bạn sinh viên cần phải chú ý ở trong cái ngành multimedia. Ví dụ như làm trong multimedia nó khá là rộng, như lúc nãy anh em mình đã nói, đó là nó có rất là nhiều lĩnh vực, đúng không nào? Thì cái skill á, các bạn không thể nào master toàn bộ các skill ở trong tất cả các lĩnh vực được. Chỉ master một skill hoặc là 2 skill trong lĩnh vực multimedia là các bạn đã mệt lắm rồi. Nên các bạn cần phải chú ý rằng là multimedia nó là đa phương tiện, đúng không? Thì các bạn chọn một cái phương tiện
mà thích hợp nhất với các bạn, và các bạn cứ thế theo một hướng các bạn đi và đào sâu để tăng cái skill của cái phương tiện đấy. Ngoài ra thì như anh có nói là một cái điểm cộng cho các bạn là nếu như các bạn ở trong các bạn biết về cái skill chính rồi thì ngoài ra những cái skill phụ, cũng không thể gọi là skill phụ mà gọi là có những skill khác. Bổ sung cho nhau. Đúng rồi, ở trong multimedia thì các bạn cũng nên biết một chút, ít nhất là cơ bản. Thì lúc đấy các cái phương tiện đấy nó sẽ bổ sung cho nhau và các bạn sẽ trở thành rất là mạnh. Bên cạnh cái từ khóa skill thì em cũng muốn anh chia sẻ thêm về cái từ khóa characteristics, về tính cách cần thiết cho cái ngành này. Tính cách cần thiết cho một sinh viên multimedia đúng không? Tính cách cần thiết chắc mình phải quay lại cái câu đó là tự tin. Cái từ tự tin là mình cảm thấy rằng nó là một cái từ mà luôn luôn phải đi theo sinh viên, không chỉ trong ngành multimedia nhé, mà cũng phải tất cả các ngành khác. Các bạn phải tự tin là cái điều đầu tiên. Còn riêng vào trong ngành multimedia thì mình muốn bổ sung thêm một cái characteristic mà Hoàng đang hỏi, đó là các bạn cần phải các bạn không cần phải hoạt ngôn, cũng không cần phải là quá năng động, mà quan trọng nhất là các bạn phải bỏ thời gian nghiên cứu cái phương tiện mà các bạn chọn và để master nó là cái điều quan trọng. Bản thân mình phải tự đào sâu vào cái chuyên ngành mình đã chọn. Đúng rồi, nghĩa là trên trường thì khi mà giáo viên giảng dạy cho các bạn thì các giáo viên sẽ cố gắng là đưa những cái kiến thức cơ bản nhất của một cái phương tiện cho các bạn. Thì nếu như các bạn cảm thấy rằng là các bạn thích hợp với phương tiện nào thì các bạn sau đó các bạn có thể cố gắng là tự tìm hiểu thêm và đào sâu thêm để mà master nó. Chứ dựa hoàn toàn vào những kiến thức của trường thì có lẽ là sẽ chưa đủ cho các bạn master cái skill đấy. Thì bây giờ mình chia sẻ một tí về cuộc sống đời thường của mình đi. Thì đối với anh ấy, anh định nghĩa từ thành công là như thế nào? Thành công là như thế nào? Theo mình nghĩ thì, theo quan điểm của mình thì thành công nó là khi mà mình đủ tự tin. Lại là từ tự tin, đúng không? Thành công thực sự là khi mình đủ tự tin vào cái khả năng của mình. Và mình phải đủ tự tin để tin vào bản thân mình là sẽ làm được theo đam mê của mình. Người ta có câu rằng là choose the job you love and you don't have to work a single day in your life. Đúng không? Nghĩa là bạn chọn công việc mà bạn yêu thích thì bạn cả đời bạn không phải làm việc một ngày nào cả. Thì đây là một những câu mà mình cảm thấy mình rất là tâm đắc với nó. Và mình rất là mong là các bạn sinh viên là phải luôn luôn tự tin vào bản thân. Bên cạnh đấy em cũng được biết anh có một cái sự đam mê về hội họa. Anh có thể chia sẻ ngắn về cái điều này? Đam mê hội họa, về hội họa thì thực sự là nó là một niềm đam mê thực sự. Nó có phải là nghề tay trái của anh không, hay nó chỉ đang dừng ở là đam mê thôi? Mình nghĩ rằng là nó cũng có thể gọi là một nghề tay trái. Mình cũng có đạt được những cái kết quả nhất định ở trong cái ngành, trong cái mỹ thuật. Mình hiện bây giờ đang là một watercolorist, mình vẽ màu nước. Thì mình cũng có được một vài giải thưởng về màu nước. Và cũng gần đây nhất là mình là illustrator của một quyển sách của tác giả Ba Lan, viết về cây thuốc trên toàn thế giới. Và mình là illustrator chính, vẽ 33 bức tranh màu nước về cây cỏ, về cây thuốc cho quyển sách đó. Thì giống như là mình đã nói về multimedia, nó có phần nhìn và phần nghe. Thì ở khía cạnh hội họa thì đó là sự đam mê của anh về phần nhìn. Còn về phần nghe anh có một sự đam mê nào không? Có. Về phần nghe thì anh rất là thích chơi guitar. Anh cũng rất thích hát. Và cũng có thể nói rằng đó cũng là một nghề tay trái của mình, khi mà ngay cả khi thời gian mà mình ở Việt Nam và cũng cả thời gian khi mình ở Ba Lan thì mình đều chơi cho những ban nhạc
ở Việt Nam và ở Ba Lan. Thì mình cảm thấy được rằng là khi mà mình cầm cái đàn guitar lên và mình cất tiếng hát ấy, thì giống như là mình quên hết mọi thứ. Khi mình đứng trên sân khấu thì mọi người, bạn bè mình mới nói với rằng mình là không nhận ra mình ngoài đời thường nữa. Giống như là mình biến thành một con người khác ở trên sân khấu. Mình có hỏi là nó khác như thế nào, thì bạn bè mới bảo rằng là trên sân khấu thì trông bốc lửa lắm, trông trông không giữ cái vẻ điềm đạm như là lúc ở ngoài đời thường. Nhưng thực ra là mình cũng không biết là tại sao, nhưng mà có lẽ đó là tình yêu dành cho âm nhạc của mình. Thì khi mà mình bỏ thời gian, mình đắm chìm vào nó, thì mình trôi theo những cái giai điệu của nhạc một cách đầy đam mê. Thì anh cũng chia sẻ đó là về hội họa, về hát hò đi, thì nó là cái nghề tay trái của anh ấy. Thì anh kiếm được tiền từ nó, hay nó là một cái công cụ để anh giao lưu với cộng đồng? Như mình nói, đó là một nghề tay trái. Nghề tay trái nó vẫn cho mình một cái khoản thu nhập, nếu không thì mình không gọi là nghề, đúng không? Nó vẫn là một cái nghề tay trái. Nhưng tất nhiên là người tay trái sẽ khó mà tìm được cái nguồn thu nhập mà bằng nghề tay phải. Nhưng như Hoàng bảo thì là cái nghề tay trái đấy nó chính là một nhánh của multimedia, và nó cũng bản thân nó cũng bổ trợ rất nhiều cho cái nghề tay phải của mình, và nó chính là một cái phương tiện mà giúp mình là có thể đến với mọi người một cách dễ dàng hơn. Ví dụ như là trong những buổi gặp gỡ thì những cái bài hát là sẽ luôn luôn liên kết mọi người lại với nhau, đúng không? Khi mình vẽ thì mình có thể là để mọi người thấy được rằng là cái cảm xúc của mình ở trong bức tranh như thế nào. Tại vì em từ những cái chia sẻ của anh á, em hình dung là ở vai trò khi mà anh còn là sinh viên ấy, thì việc học sẽ là việc chính của anh. Thì những cái project, những cái dự án ấy như là một cái bên nghề tay trái của anh để phục vụ cho cái việc học ấy. Và sau khi ra trường anh sẽ có một công việc nhất định. Thì ở một vai trò khác, hiện tại anh là giảng viên ấy, thì anh vẫn tham gia những cái vai trò khác để tạo cho cái portfolio của mình nó ngày càng dày dặn hơn, Đúng rồi, đúng rồi, và mình phải tự tin vào khả năng của mình để mình đúng làm rồi, được những điều như vậy. đúng rồi, đúng rồi. Như mình bảo là khi mà bạn trải nghiệm, bạn tìm hiểu những cái nhánh khác của multimedia á, thì sẽ có những cái nhánh mà thực sự là bạn cũng không thích nó. Nhưng mà như mình đã nói là mình khuyên rằng là mình nên biết nó. Ví dụ như là mình cũng biết nặn tượng, Đa tài thế. nhưng mà thực sự là mình không thích nó. Mình có thể nặn tượng, mình có thể tạo ra một cái nhân vật bằng clay, bằng sáp, bằng đất sét. Nhưng thực sự là mình cảm thấy rằng là mình chỉ cần biết thôi, để mà mình có thể phụ trợ là nếu như mà cần thiết thì mình vẫn có thể đụng tay vào để làm được một cái sản phẩm đẹp. Nhưng mà chắc chắn là mình sẽ không đào sâu nó một cách nâng cao. Mình chỉ biết dừng lại ở mức độ là cơ bản, là mình đã cảm thấy rất là vui rồi. Biết mình giỏi cái gì và tự tin với nó theo đam mê. Đúng rồi. Tên của chương trình của mình là thước đo của thành công ấy. Thì em có 3 giá trị: tự ti, tự tin là cái keyword của anh hôm nay, và tự cao ấy. Anh có thể giúp em định nghĩa nó hoặc là xếp nó trên một cái thước? Cái này khá là hay đấy. Và nếu như mà anh xếp nó trên một cái Cái đường thẳng đi. đường thẳng, một cái thang đo nhá. Một cái thang đo. Thang đo đi. Thì anh sẽ xếp như sau. Anh sẽ xếp là cái vấn đề về tự tin nó sẽ nằm ở giữa. Về phía chiều dương, nghĩa là về phía bên tay phải, nó sẽ là tự cao. Và phía chiều âm, về phía bên tay trái thì nó sẽ là tự ti. Tại sao anh lại muốn xếp như thế? Tại vì mình cũng muốn nói với mọi người rằng là nếu như các bạn quá nhiều tự tin, có nghĩa là các bạn rất là positive về cái tự tin, đúng không? Là về phía bên phải, thì dần dần nó sẽ đạt đến cái mức gọi là tự cao. Nhưng ngược lại, nếu như các bạn quá negative về phía bên trái, các bạn
sẽ dần dần sẽ chạm đến cái mốc gọi là tự ti. Thì để đạt được cái tự tin, các bạn cần phải cân bằng giữa cái negative và positive, tức là các bạn phải cân bằng giữa cái sự tự ti của các bạn và cái sự tự cao của các bạn, để các bạn luôn luôn nằm ở trạng thái xung quanh cái trục giữa là tự tin. Ai cũng có sự tự ti đúng không? Và tất nhiên ai cũng có trong mình một cái sự tự cao nhất định. Nhưng các bạn cố gắng là cân bằng nó để đạt được sự tự tin nhất định. Theo anh chia sẻ như vậy thì chìa khóa để thành công thì mình cần phải có sự tự tin nhất định. Chính xác là như thế. Một trong những câu hỏi mà em muốn đặt ra cho anh đó là ở khía cạnh là một giảng viên, anh sẽ chọn nghiên cứu đào sâu vào cái lĩnh vực hoặc là một cái chuyên ngành mình mong muốn, hay là anh sẽ chọn truyền đạt cái đam mê của mình đến các bạn sinh viên? Câu hỏi này khó nhỉ? Nhưng mà anh sẽ chọn cả hai. Anh sẽ không chọn một trong hai, anh sẽ chọn cả hai. Tại sao? Tại vì là anh nghĩ rằng là là một giảng viên thì trách nhiệm của mình đó là mình đào tạo những người sinh viên, mình cho họ những kiến thức bổ ích nhất để họ có thể có trong tay một cái phương tiện để họ làm việc. Nhưng đồng thời nếu như mình không liên tục nghiên cứu, không liên tục update cái khả năng của mình, vì em biết thời đại bây giờ mọi thứ công nghệ nó rất là nhanh, mà mình lại trong multimedia, nếu mình không liên tục nghiên cứu thì mình coi như là mình sẽ dậm chân tại chỗ. Mà dậm chân tại chỗ có nghĩa là đi lùi đúng không? Thì anh sẽ vẫn dành một khoảng thời gian để mà tự nghiên cứu, hoặc là luôn luôn tăng cái khả năng và cái skill của bản thân mình để mình giỏi về cái vấn đề đó. Thì lúc đấy thì mình mới đủ tự tin để mình truyền đạt những cái kiến thức mình biết cho sinh viên, để truyền cái tự tin đó cho sinh viên. Tự tin là để thành công, nhưng mà anh có thể chia sẻ về một lần anh vấp ngã? Vấp ngã có thể nói rằng là cái thời gian khi mà anh ở Việt Nam, khi mà anh bước chân vào đại học ở Việt Nam, ở Sài Gòn, thì anh học ngành điện tử ở trường điện tử, là một kỹ sư. Anh học ngành kỹ thuật, anh học ở trường Đại học Bách khoa Sài Gòn. Anh cũng cố gắng là anh tốt nghiệp nó, mặc dù là thực sự là anh không thích nó lắm. Thì anh tốt nghiệp nó, tại vì hồi đấy thì bạn bè mọi người thi vào trường ấy nhiều lắm, nên mình cũng thôi thì mình cũng thi xem sao. Thì sau khi kết thúc cái đại học đấy thì anh cũng có đi làm kỹ sư điện tử 2 năm. Nhưng vào rồi thì anh thấy rằng là cái ngành đấy nó không phải là ngành của mình. Nên nó cũng chính là một trong những cái cơ duyên mà lý do mà anh đáp chuyến bay sang Ba Lan và ở đây và gắn bó với nó đến tận bây giờ. Thì nhưng mà anh cũng muốn nói và mình cũng muốn chia sẻ với tất cả mọi người đó là thất bại là mẹ thành công, mà vấp ngã thì là mình sẽ đứng lên ngay tại cái vị trí đấy, không bao giờ nằm luôn, đúng không? Thì các bạn cũng đừng ngại để mà làm lại, để bắt đầu lại bất cứ một cái điều gì, vì không bao giờ là muộn cả. Và một cái thất bại nó không phải là một cái dấu chấm hết, mà nó là một cái dấu xuống dòng, chấm xuống dòng để mở ra một cái đoạn văn mới cho cuộc đời của các bạn. Em thấy cái chia sẻ vừa rồi của anh khá là hay để mình có thể kết thúc cái buổi podcast ngày hôm nay. Đó chính là hãy tự tin làm lại và chọn lại, vì không bao giờ là muộn cả. Chính xác là như thế. Em cảm ơn anh đã đến với buổi trò chuyện ngày hôm nay. Xin cảm ơn Hoàng và xin cảm ơn tất cả các khán thính giả.